cũng hiểu được rằng cái tiểu hồn này, phải không, nó phải đi theo cái định luật và cái chu kỳ tiến hóa của nó. Con hiểu chưa? Cho nên Ngài vẫn không lâu, mà rồi trong khi đó Ngài vẫn an tịnh như thế. Đấu mà tịnh một lượt, mong mà không mong. Con thấy chưa? Con rõ Thượng Đế chưa vậy đó con. Tại sao tiểu hồn con bị thức rơi? Nhưng đang khi đó Ngài hiểu được chỗ này luôn. Nếu nó có vết rơi thì cũng nằm trong cái định luật của cả phương luôn. Thấy con, đó cũng có chỗ này. Thấy không? Nó rớt qua khối trượt. Thấy không? Một số được qua bên quải thanh, một số bị kẹt lại quải trượt. Thì nó nằm ở trong khối trượt thanh cũng là nằm trong định luật của cả phương. Vì định luật của càng khôn nó có cái này không? Thấy không? Và càng khôn này phải có cái định luật, coi như có cái lực kích động và phản động, có trượt thanh cùng một lúc. Thì nếu nó rớt qua trượt cũng nằm trong định luật, mà rớt qua thanh cũng nằm trong định luật luôn. Con rõ vậy chưa? Cho nên cũng nằm trong suy lý. Rõ vậy không con? Đó, cho nên Ngài mong mà không mong, mong mà rồi hiểu luôn. Nghe con, hiểu nó như vậy luôn. Nhưng rồi cũng mong sao cho nó được trở về, càng nhiều về càng tốt. Cũng có cái này. Nghe con, Ngài cũng có cảm giác khổ, vui, buồn, đủ thứ mọi trạng thái. Mà rồi trong lúc đó Ngài cũng an tịnh luôn, động mà tịnh một lượt. Hả con? Vì ông trời ông phải có hết mọi trạng thái chứ. Nếu ông chỉ có trạng thái yên tĩnh mà ông có trạng thái động loạn thì cái đó cần thiếu. Đó, nếu ông chỉ có cười vui mà ông không có khóc buồn, tức là ông cần thiếu cái này. Mà thiếu cái này làm sao gọi là toàn đức? Thiếu cái này làm sao gọi là toàn giác? Vì ông biết cười mà ông không biết khóc, tức là ông còn thiếu cái biết của ông phải biết khóc luôn, phải biết cười luôn, và phải biết đủ mọi trạng thái, từ tuyệt cho tới thành, thì mới gọi là toàn giác chứ. Vì toàn giác là biết hết. Con hiểu chưa? Có một cái gì chưa biết thì coi như chưa toàn giác. Phải biết hết. Con thấy chưa? Vui cười khóc khổ bệnh loạn tuyệt thanh, đủ mọi trạng thái, có hết mọi trạng thái. Ông là nó luôn mà thôi. Thượng Đế là đó luôn đó. Thấy không? Đó, cho nói cái này chiêu rồi đó con. Của ông trời dần ở trong cái toàn giác. Vì ông trời làm sao không động được. Con đừng nghĩ ông Thượng Đế là thanh tịnh luôn luôn. Ông Thượng Đế ông cực động, cho nên ông mới cực tịnh. Phải không? Nếu chưa cực động thì không thể cực tịnh được con. Ông làm hết mọi sự mà ông không cực động sẽ được. Cái gì ông cũng làm, không có cái gì ông không làm hết rồi. Phải không? Mà có cái gì ông không làm tức là ông chưa gọi là toàn năng. Nếu toàn năng là phải làm hết. Làm hết tức là ông quá tuyệt vời. Cái gì ông cũng làm hết rồi thì ông là thằng cực động chứ gì nữa. Mà chính vì nhờ cái gì ông cũng làm, cái gì ông cũng biết, cái gì ông cũng không chê, cho nên ông tịnh luôn luôn. Vì cực động cho nên được cực tịnh. Con thấy gì? Bí pháp. Sự thật rằng chẳng có cái gì là bí hết trọi cơ. Tại không hiểu thì nó bí thôi. Chứ khi con hiểu rồi, con niệm Nam Mô Ngọc Hoàng Thượng Đế Vô Cực Đại Thiên Tôn, tức là con niệm phần hồn con đó. Vì phần hồn con là gì? Là một tiểu linh quan tách rời từ đại khối linh quan xuống đây. Nó là một xuất thân của Ngọc Hoàng Thượng Đế để xuống thế. Xuống thế để làm gì? Để học hỏi tiến hóa. Nó xuống đây để nó, phải không? Học đủ bài từ trước cho tới thanh, từ nặng cho tới nhẹ.
Thấy không? Học đủ thứ chua cay mặn đắng ngọt bùi để thâu vớt hết kinh nghiệm từ ngày trước cho tới ngày trở về. Khi trở về rồi hai tay gặp lấy đầy đủ kinh nghiệm, phần hồn đầy đủ tâm trí để trở về làm một với đại hội, là một đứng toàn giác. Con hiểu chưa? Muốn làm một đứng toàn giác phải biết hết, mà không phải chỉ biết có cái thanh, phải biết cả cái sự thương, biết trượt, biết thanh, biết nặng, biết nhẹ, biết đủ chi biết, mới gọi là toàn giác. Cho nên muốn về làm đứng toàn giác phải biết hết, mà muốn biết hết phải học. Con thấy chưa? Đó, và rồi khi con thích giác được, con là một tiểu liên quan của Ngọc Hoàng Thượng Đế, là một chiếc thân của Ngọc Hoàng Thượng Đế, thì con là Ngọc Hoàng Thượng Đế đấy cái gì nữa? Vì bản chất của con không khác gì Ngọc Hoàng Thượng Đế. Đó, con xuống đây con học hỏi. Cho nên khi con niệm Nam Mô Ngọc Hoàng Thượng Đế vô cực đại thiên tôi, con niệm mà nghĩ rằng niệm để phù hộ cái này điển chưa thể lên cao được. Con phải hiểu rằng con đang niệm chính danh của con đó, cho nó chỉ chính danh. Con thấy chưa? Niệm chính danh của con đó, vì danh của con là Ngọc Hoàng Thượng Đế. Con đang niệm từng hồn con đó. Và con nào thích biết được chỗ này thì khi con niệm Nam Mô Ngọc Hoàng Thượng Đế vô cực đại thiên tôn, con nghĩ rằng điển của con đang hòa với điển của cả khôn vũ trụ. Điển của con đang hợp nhất là một với điển hào quang, cái khối hào quang sáng suốt của Thượng Đế. Thì rồi điển của con sẽ sáng hơn. Con nào niệm cái này mà nghĩ để phù hộ, cái điển nó không sáng bằng. Con niệm mà con nghĩ điển của con hợp nhất với điển của Thượng Đế, điển của con là một với cả khôn vũ trụ, điển của con sẽ sáng hơn. Vì con có trình độ hiểu hơn thì tự nhiên khí nó phải sáng hơn, phần hồn con phải sáng hơn. Con hiểu chưa? Cho nên sự thật rằng nó là bí pháp, nhưng cũng chẳng có gì là bí pháp. Con nào chưa biết thì phải thấy rằng nó chưa biết chính danh của nó. Con hiểu chưa? Đó, chủ nhân ông phần hồn của con tên là Ngọc Hoàng Thượng Đế đó. Con hiểu chưa? Cho nên khi con niệm danh đó, con nghĩ rằng con đang niệm chính danh của con. Rồi điển của con hòa với điển càng khôn, con hợp nhất là một với Thượng Đế. Con thấy cái điển con sáng hơn. Mà rồi nhờ cái chỗ sáng này đó thì tự nhiên là con có sự phò trợ, con đang phò trợ con đó. Thấy không? Con giải bớt được trượt điển thì rồi con được bớt khổ. Thì dầu con không nghĩ cái sự phò hộ này, đương nhiên có sự phò hộ rồi đó. Vì sao? Vì nhờ con sáng hơn, con hóa giải được chút bớt cái trượt điển của con. Mà khi con được bớt trượt tức là con bớt khổ đó. Con thấy chưa? Đó, con phải hiểu chỗ này luôn. Phải hiểu là cái pháp môn để đi vào cái khoa học vô vi. Con hiểu chưa? Đi vào cái tâm, rồi ta bỏ cái hữu vi hình tướng bên ngoài. Cái tâm pháp là đi vào bên trong. Thấy không? Thì quan phản chiếu thì nói tóm tắt lại dùng cái chữ tiền. Thấy không? Đó là tâm pháp. Tâm pháp là tiền để con. Thấy không? Cái pháp môn đi vào trong hồi quan phản chiếu, nhìn lại phần hồn mình để soi lại cái bổn tánh của mình, quay lại để tìm cái nguyên lai bổn tánh. Con hiểu chưa? Tâm pháp. Mà tại sao gọi là bí pháp nữa? Vì hồi xưa đó, thường cái tâm pháp là bí pháp luôn. Vì cái tâm pháp đó ngày xưa không có phổ truyền. Cái tâm pháp thường là bí truyền. Con hiểu chưa? Vì sao ngày xưa đó tụi con học đạo mà học cái tâm pháp đó, muốn truyền đó, thì ông thầy, ông tổ sư phải chọn lựa đệ tử, phải có học trò, phải có trong số đệ tử mình cái đứa nào quay nó cái tâm cầu giải thoát, phải không? Cái tâm này
muốn dứt bỏ trần ai, đã hết mê trần rồi, và đồng thời cái nghiệp nó nhẹ rồi, hiểu không? Thấy có thể truyền cái tâm pháp này cho nó thì kêu nó lại. Đó, khẩu tương truyền, dạy duyên cho nó, chứ rồi không có định ai cũng truyền, cái đó kêu là cổ truyền. Còn cái kia hả con, đó giữa ông thầy với thằng trò, ông dạy duyên thằng học trò, coi như tao sao cho mày cái bí pháp này để mày học, hả con? Đó, để mày lo mày tu mày luyện, thấy không? Cái đó gọi là bí pháp. Thành ra tâm pháp thường là bí pháp, từ trước tới nay là vậy. Nhưng tới ngày giờ này, cái pháp môn mà tụi con đang theo đó, pháp môn của Phái Vi đang hành đó con, là tâm pháp nữa, cũng là một cái tâm pháp, nhưng cái tâm pháp này là cổ truyền, thấy không? Để đó ai muốn tu, ai muốn luyện. Cái tâm pháp này cổ truyền chứ không còn là bí truyền. Tại sao lại cổ truyền? Vì cha cho biết cái này cũng là do thiên ý mà thôi, thấy không? Định của Thượng Đế. Vì sao? Vì tới nhân này là nhân chót rồi, kỳ này là kỳ mạt kiếp rồi con, thấy không? Cho nên rồi, hiểu không? Con nào cũng phải có điều kiện và có cơ hội, hả con? Có cái cơ duyên cho nó được cái cơ duyên để nó đi nó về. Nếu nó chịu đi thì nó được về, nó không chịu đi thì thôi. Không, cho nên cho cái tâm pháp này đem ra cho quần chúng, phổ truyền cho quần chúng. Con nào dẫu căn cơ thấp, căn cơ cao, nghiệp nhẹ, phải không? Căn cao màng lại cho hết, phổ truyền ra. Con nào cứ việc miệng đó mà đi, nó đi tới đâu hay đó. Mà con nào cố gắng viết chí mà đi, có khi nó được tới, hả con? Đã cho hết luôn. Màn này không còn chê căn thấp căn cao, nghiệp nặng nghiệp nhẹ nữa rồi, con đỡ. Cho nên cho khổ thì rõ vậy chưa? Chứ thường cái tâm pháp này chưa là pháp, khẩu tuyên truyền, không có khổ truyền ra đường trước. Vì hồi xưa biết đó, kỹ lưỡng cái này, đem cái tâm pháp mà giao cho bất kỳ ai đó, khi là một cái thứ con dao hai lưỡi, phải không? Hại nó mà có khi nó làm phá pháp luôn nữa. Vì sao? Vì cái nghiệp nó còn nặng, cái tâm nó còn mê trần, nó còn liên lưu, mà mình giao cho nó cái chìa khóa quý đó, giao cho nó cái cẩm nang quý đó, rồi nó cũng vứt bỏ, rồi có khi nó làm giải khí quản nữa. Con nghĩ gì chưa? Chắc phải như thế này, còn giật nguồn mặt nhất rồi sát một bên rồi, cho nên thôi kệ nó truyền ra hết rồi. Con hiểu chưa? Cũng có do thiên ý thôi, nếu mà không có thiên ý làm sao được cái này con? Thưa cha, và đây có một hai ổ cho khác mà con thấy gần quá đó, thì sao được chúng ta giảng mình cho họ, mới là tu học thì phải thưa cha thì đúng rồi. Nó tại nó không hiểu, nó nói vậy chứ có gì đâu con. Tu theo Phật giải thoát mà tu theo cha luân hồi là tại nó không biết, nó nói, phải không? Chứ rồi nó đâu có lý do gì và cũng không có một cái coi như một cái bằng cớ gì để nó nói cái này hết rồi. Nó lấy bằng cớ gì để nó nói tu theo cha là luân hồi, và nó biết thế nào là tu theo cha, phải không? Tu theo Phật là theo cha đó, vì Phật cũng được cái sứ mạng của Thượng Đế giao cho chúng thế để dạy đạo, để dẫn dắt con thế Ngài trở về đó, thì tu theo Phật là theo cha đó, còn gì nữa không? Đó, nó chưa hiểu con. Thượng Đế cho ra hả con biết bao nhiêu, hả con mua tôn giáo, biết bao nhiêu chi phái, biết bao nhiêu hả con màu sắc để mà dẫn dắt chúng con về tới chân lý, cho ra biết bao nhiêu phương tiện để dẫn dắt chúng con về tới chân lý. Đó, thì phương tiện nào cũng là để dẫn dắt về với Thượng Đế thôi. Cho nên rồi cho biết sao tu theo cha rằng là tu theo với tất cả màu sắc nào cũng là tu theo cha hết rồi, thấy không? Và cũng để về với cha nếu nó chịu hành.
phải không? Nếu nó chịu đi, nếu nó chịu tu, nếu nó chịu sửa, nếu nó thật tâm muốn đi là quyết đi. Đã cho biết như vậy. Tu phước để cầu phước, cái này phải liên hệ. Thế con, vì con cầu phước để hưởng thì phải trở lại mà hưởng, thì đương nhiên liên hệ. Còn thế con làm điều phước để cầu giải thoát thì khó, làm điều phước để hưởng phước điều, để nên trở lại hưởng thì phải trở lại hưởng theo cái hạnh nguyện. Vì nó nên đến điều đó thì ông trời cho nó điều đó. Làm điều phước, làm điều công quả để tôi hưởng được phước này thì mày phải đáo trở lại để mày hưởng. Vì mày dơ thì mày hưởng thôi, nhưng phải đáo trở lại để hưởng cái này. Còn con gieo điều phước điều lành mà con để cầu giải thoát thì tự nhiên theo cái hạnh nguyện của con thì con được giải thoát. Cho nên làm điều phước như thường nhưng phải có mục tiêu chân chánh. Con đó, cái mục tiêu chân chánh là phải giải thoát đó. Còn cái mục tiêu để trở lại hưởng, làm điều phước để hưởng là chưa chân chánh. Mặc dù nó sẽ trở lại nó hưởng đó, nó hưởng những cái gì nó gieo, nhưng mà rồi nó lại luân hồi đọa lạc nữa. Con hiểu chưa? Cho nên các con đừng ngại làm phước, mà nên ngại cái điều phải chân chánh chọn mục tiêu. Đó, phải ăn thua cái suy nghĩ của mình, chọn cái mục tiêu của mình. Mình làm điều phước lành mà để cầu giải thoát thì nên làm. Thấy con? Đó, cũng làm vậy. Con làm luôn luôn để cầu giải thoát, để thoát khỏi con cái vòng luân hồi này, biến trở về niềm hạnh. Con thấy chưa? Nói đó con, thấy không? Như cha vừa nói đó, như vậy nó mau hơn. Mà như vậy cũng là dịp để cho Lục Trăng học đó. Vì mình chịu cực, chịu khó, mình làm công quả, lúc đó là Lục Trăng nó thực hành cái bài học bi đó. Bi mà học mà chưa thực hành làm sao mới nhớ. Phải con, phải học, phải thực hành. Con thấy chưa? Đó. Càng không vũ trụ này, cái thanh của cha mà cái được của cha, rồi cái lành hay cái dữ cũng đều trong bàn tay của cha hết. Nếu như vậy thì rồi trời tạo hóa sanh con người dạng vật ra, rồi trời bão lụt, rồi có sụp đất, có chết nhân loại, rồi cũng tại cũng do nơi trời như vậy. Trời có tội hay không? Đây, để cha trả lời. Nghe con, ác cũng cha mà thiện cũng cha. Nhưng rồi con nên nhớ, nghe con, ông trời là đấng toàn giác. Mà muốn toàn giác phải có ác lẫn thiện. Ông biết thiện không mà ông không biết ác, làm sao kêu toàn giác? Phải không? Vì có chỗ ông chưa biết. Biết thiện không mà không biết ác, tức là có chỗ chưa biết. Mà có chỗ chưa biết sao gọi là toàn giác. Cho nên ông cũng phải biết ác luôn. Nhưng rồi vì ở trong cái toàn giác cho nên ông sử dụng cái ác của ông ở trong cái đại từ bi. Đó, để cho nói cho nên tại sao có những cái cảnh khổ sở của trần gian, tại sao có thiên tai lụt lội, hãy con định luật ra. Phải cần thiết có những cái này để có bánh xe vận chuyển để tiến hóa. Không có những cái cơ khổ này làm sao tụi con học hỏi, làm sao các tiểu hồn của cha học hỏi. Rồi nó không có học được những cái bài này làm sao nó hiểu biết để nó tiến hóa được. Cho nên phải cho nó nên đủ thứ hết. Nên vui phải có nên khổ, nên ngọt phải có đắng luôn. Con thấy chưa? Cho nên tất cả những cái cảnh khảo bảo ở dưới trần gian này, hãy có khi có cơ chức chất hàng vạn hàng triệu người chết,
Cái này là ác đúng vậy, nhưng mà là đại từ bi, cần thiết cho cơ tiến hóa, cho định lực vận chuyển của càn khôn, cho định lực nhân quả liên nữa. Phần hồn của con phải trải qua những giai đoạn này, học đủ bài, nếm đủ mùi, phải không? Cho nên cha sử dụng cái ác của cha trong mục tiêu đại từ bi. Nếu không có mấy cái này, càn khôn không vận chuyển được, càn khôn không tiến hóa được, và linh hồn các con không thể tiến bộ được. Cho nên phải có cái này, phải có khổ, phải có đói, phải có nạn, phải có chức chất, để cho chúng con học hết những cái này. Phần hồn phải lấy hết những cái này, để rồi biết hết những cái này. Ở mọi trạng thái hết trọi để mới trở về làm đấng toàn giác chứ. Nếu linh hồn các con không học đủ hết mọi bài, làm sao trở về làm một đấng toàn giác? Vì làm đấng toàn giác phải biết hết, mà biết không phải chỉ biết cái vui mà phải biết cả cái khổ, có thấy chưa? Cho nên biết hết mọi thứ, biết từ nặng cho tới nhẹ, từ ác cho tới thiện, biết hết rồi. Rồi trở về làm đức toàn giác, sử dụng cái ác ở trong cái mục tiêu đại từ bi luôn. Vì sao vậy? Hỏi cái khối trượt hiện tại đó, nó cũng đang làm việc đó, mà nó làm việc cho cái gì? Cho mục tiêu tiến hóa của càn khôn. Nhờ cái khối trượt này, các con mới học bài. Có lửa thì vàng mới thử, phải không? Cho nên nhờ khối trượt hoàn thành, các con chịu thử thách trong gai, thì phần hồn mới học hỏi nè, để tiến hóa nè đó con. Nếu không có những cái thử thách trong gai này, không có cái cơ sát phạt này, chúng con không thể tiến hóa được. Phải không? Thành ra cho nên cha ác mà đại từ bi là vậy. Phải không? Cái khối trượt nó làm việc cũng cho mục tiêu tiến hóa của càn khôn đó con. Con rõ vậy chưa? Đó, vì ác mà đúng lúc tức là thiện, thiện mà không đúng lúc tức là ác. Con thấy vậy chưa? Đó. Như vậy thì con thấy từ xưa nay những bậc chân tu ở đất nước Việt Nam này là luôn cả thế giới, thì những người mà tu chứ là từ bi, chỉ xã là ăn chay tiệc việc này kia nọ cái cuộc, thì con không thấy ai tôn thờ hết, mà chỉ thấy có một người, một là người tu mà bây giờ được nhân loại thờ là như dân chúng Việt Nam thờ là Giảng Hạnh Thiền Sư. Vì như thế nào mà trở thành những người tu hơi nhỏ mà sao không được ai thờ là phải Giảng Hạnh Thiền Sư, mà có Việt Nam có một ông đó tu đắc đạo, tại lý do gì mà ông là vừa viên sự, ông cũng có sát trong đó mà tại sao ông thành? Là những người tu mà thiện mà không đáng thành. Sao con biết có người không thành? Cho biết rằng đây phải chỉ mình Giảng Hạnh Thiền Sư đó chứ. Rất nhiều vị mà tại không biết đó thôi. Tại tụi con không biết. Nhưng Vạn Hạnh Thiền Sư sở dĩ được nhắc nhở là vì có tên trong lịch sử, trong sử sách, rồi người ta dễ nhớ, rồi truyền miệng ở bên đó, trong sử sách có tên này, cho nên rồi biết ông này thôi. Chứ rồi sao cho biết thiếu gì nữa, thiếu gì vị được đắc quả thôi, thiếu gì vị được đi lên cõi cao siêu, không thiếu người đâu con. Đó, tại trong tưởng có một mình Vạn Hạnh Thiền Sư, chứ cha thấy nhiều lắm, tại không biết đó thôi. Cảm ơn cha hôm nay được dịp gặp cha lần đầu tiên mà cha giảng cái pháp này, với lại là từ con chưa nó thấy từ bên giới đạo Phật cũng chưa cái vị thượng tọa cao tăng nào mà nói những cái pháp này. Bởi vì kỳ ba này mới là thấy cha mới phải chánh pháp hay mai ra vừa được, chứ còn tu mà theo cổ thiền chắc là đúng. Bởi vì sư thần không có hiểu biết được thì làm sao mà vừa được. Theo tu theo cổ pháp
khổ pháp thì không thể nào vừa được. Thấy không? Tu hả con đó thành nhiều ý lại và rồi cứ hả con cứ dựa vào kinh sách kinh điển hả con rồi sống đâm ra bên ngoài không thôi, rồi hả con câu nệ hả con đó thành tiếng câu nệ đủ thứ, rồi cống cao ngã mạn nó đủ thứ con hả con câu nệ vào kinh sách, câu nệ vào những cái lý luận học thuyết của con, cho nên rốt cuộc rồi hả phần hồn rồi cái hạ trí nó bị lạc vào cái hạ trí không mà con, chứ không đi lên thượng trí được. Cho biết mà những điều con nói đó rất đúng, những cái gì cha giảng là siêu thượng thiện, hả con, phải không? Mà rồi sách vở kinh đồ quay như hả con không thấy nói, đó con siêu thượng thiện con ơi. Thì chúng con cũng được hữu duyên hữu phúc mà được đọc kinh Thân Cha mà giảng giải những cái chính pháp này, nếu mà đó là một cái chìa khóa mở cửa vào Phật năng kinh. Từ xưa nay tu thì thấy đi lạc vòng cũng như con dậu không có lối ra. Cho nên rồi hả ông các con thành đăng từ đó tới giờ theo Phật giáo thì nó ông Phật nhất, phải không? Theo Công giáo thì nói với ông Chúa Giêsu hả Thiên Chúa nọ kia, rồi không chịu vì con chấp ta ngã mạn cống cao ngạo mạn rồi tự hiền chia rẽ, cho nên rồi sai đường hết rồi con, cho biết gì sai đường hết. Cho nên phải không, lần này ta bước ra để quy tam hiệp ngữ đó, phải không, quy tam hiệp ngữ tam giáo quy ngữ quy hiệp nhất, phải không? Nhân đạo, thần đạo, thánh đạo, thiên đạo, Phật đạo phải quy về một mối mà thôi, con quy về một gốc một cội người mà thôi. Cho nên rồi hỏi chứ có nhiều đứa nó nói chứ có nhiều đứa nó nói chứ hả ông, nó hỏi cha cái hồi cha xuất hiện tới giờ nó hỏi gì chứ ông Phật lớn hơn ông trời hay ông trời lớn hơn ông Phật, thấy không, ông thượng đế nhỏ hơn ông Phật hay là lớn hơn ông Phật đó. Cha mới trả lời rằng ông thượng đế ông nhỏ hơn ông Phật mà ông bằng ông Phật mà ông lớn hơn ông Phật luôn đó. Đó, cha có trả lời câu này, thấy không? Mà thật đúng y như vậy con, đúng y như vậy. Ông nhỏ hơn ông Phật mà bằng ông Phật mà lớn hơn ông Phật luôn. Ông ở ngoài trạng thái mà con. Đó, hả con? Bởi vì tôn giáo đã thất chân truyền đạo Phật hiện nay là 2.520 mấy năm, còn bên Gia Tô thì 1.970 mấy năm rồi, thì là cái chính giáo lọt về Phật giáo hết. Đúng như vậy, còn tam sao xuất bộ làm hư đạo hết rồi, phải không? Phật giáo từ chỗ cao siêu đi tới chỗ hả con cứ lạc vào những cái hả con chủ vi sắc tướng câu nệ vào kinh điển hả con đó, rồi lo cái hữu vi, lo cái hả con ngoại giới không, cứ là tụng kinh gõ mõ ăn chay, tụng kinh gõ mõ thôi, lễ bái được không hả, câu nệ và nương tựa vào chỗ này hả con, cho nên sai chân chuyện hết rồi. Cho biết vậy đó mà không đi vào chỗ siêu diệu được, do đó mà linh hồn không giải thoát được, hả con, vì cái tâm còn tánh ra ngoài không, hả con, chưa đủ cái chưa đủ mở để đi tới chỗ giải thoát, phải vượt khỏi cái này đó. Còn bên Công giáo cũng vậy, sai lạc, sai chân chuyện đó, hội thánh La Mã làm bậy hết rồi, hướng dẫn dân đi sai đường đó con, cho nên sau này phải từ từ sửa hết rồi con ơi. Quy tam hiệp ngữ là phải hả con sửa lại hết nhiều mối con ơi, đó. Như vậy thì có nghĩa là từ này từ ba mà
cha sai nghĩa là tổng lãnh nhân thần xuống để rửa đất, nghĩa là có bàn tay sắc máu mới làm được chuyện này cho tôi với cha, chứ còn ngoài nó không có mấy ông khác nó là làm sao mà được. Cha nói con nghe phải không? Con nói bàn tay sắc máu thì cha sửa lại chút, bàn tay tình thương. Hả con? Dùng bàn tay tình thương để cải sửa hết mọi thứ, mà cái bàn tay này mới hiểu được. Chứ bàn tay sắc máu không thể dựng nên được con. Vì muốn đi tới chỗ thế giới đại đồng thì rằng phải yêu thương mới có. Hả con? Vì thế giới đại đồng được cấu tạo bằng tình thương, bằng tình huynh đệ đại đồng, bằng sự thương yêu, bằng đạo đức. Hả con? Chỉ có cái này để hóa giải tất cả mọi thứ và xây dựng lại hết thôi. Vì sắc máu bạo lực đã phá chứ không có xây dựng, chỉ có tình thương mới xây dựng thôi con. Hả con? Cho nên kỳ này hả con, các sứ giả của cha, các chiến sĩ của cha, các vị có nhiệm vụ để ra đây thứ chuyên thành đạo đều phải sử dụng đạo đức và tình thương. Chiến sĩ của cha là chiến sĩ của tình thương, không phải chiến sĩ sử dụng bạo lực và sắc máu. Con rõ vậy chưa? Đó, và cái tình thương này và thể hiện cái ánh sáng đạo đức này sẽ sửa sai và để con sửa đổi lại những điều mối mà đã làm sai lạc. Để con thức bổn chương trình. Thì có chứ con. Những chiến sĩ bên ác đó nghẹt hết trời mà đâu có khó kiếm. Cha nói thiệt với con, chiến sĩ bên thiện rất khó kiếm, cha giật hoài kiếm không ra, phải không? Mà chiến sĩ bên ác cha cứ lời hết trời. Đâu có khó con. Thì dám đi. Muốn làm chiến sĩ của cha thì phải hả con lập hạnh, phải hả con vun bồi đạo đức, phải tu. Đó, rồi cha dồn khả năng, cha dồn đạo đức, hả con, cha dồn cái đức hạnh, cha dồn khả năng, để rồi cha cho vai, cha cho vai của cha cho vai trò để mà ra để cái chuyên hành đạo chứ có gì. Vì cha cho biết cha thiếu chiến sĩ dữ lắm con ơi, và cha mong sao cho mỗi các con đều thức giác và hiểu vai trò nhiệm vụ của mình là một chiến sĩ của Thượng Đế. Hả con, mỗi các con đều ý thức dùng chỗ này cho cha, chứ cây vài chiến sĩ của Thượng Đế không riêng của ai, mà không phải riêng của tầng lớp nào, mà mỗi các con đều phải thức giác vai trò rằng mình là một chiến sĩ của Thượng Đế. Đi hãy con để khai phá những cái sự ngu muội vô minh đó bằng tình thương và đạo đức. Con hiểu vậy chưa? Đó, chứ rồi hả con đừng nghĩ rằng cái vai chiến sĩ của cha là cho một đứa nào hay riêng một cá nhân nào, mà tất cả mỗi con làm ơn thức giác nhìn cha vai trò mình là một chiến sĩ của Thượng Đế. Hãy con đi rao giảng đức tin, đi rao giảng ánh sáng, hãy con đi rao giảng sự thiện lành đó, để cho xã hội, để cho hãy con thế giới được tốt đẹp hơn. Mình là một chiến sĩ đi xây dựng thế giới đại đồng. Thưa cha, bây giờ trong cái thanh nó có chuột, mà trong chuột có thanh, hai cái nó đối tượng nhau. Mà giờ cha đã mở đạo bao nhiêu chục năm nay kêu gọi tình thương bác ái, nhưng mà chỉ có một lé ánh sáng, có một tí thôi, còn chuột nó bao trùm cả càng khôn vũ trụ này. Mà hễ và theo cha chánh thì tà nó chống, mà theo nghĩa là theo tà thì chánh chống, hai cái đó nó đối tượng rồi làm sao mà cha là kêu dơi như trời nước cũng không thấy, nghĩa là con cái vừa đi để mà làm chuyện này. Mà bây giờ mấy anh bên kia lại nói là thiên hạ thiếu lại nghe, mà nhưng mà như vậy, nhưng những người đó cũng là con của cha vậy,
có thể cũng làm đúc kết cái cơ của cha vô thành cái cơ của cha vậy đó. dạ. Chứ rồi bây giờ cha kêu thì không ai nghe hết, kiếm một người rõ mắt không có. Con nói cái này rất đúng, nhưng rồi con phải hiểu rằng nó nằm trong cơ của cha đó, như con đã nói. Thì tức là cơ của cha thì phải thấy chỗ hưng, chỗ vong, chỗ thịnh, chỗ suy, chỗ tối, chỗ sáng đó con. Thì bây giờ đang lúc tối, trời tối thì tự nhiên bóng đêm nó thịnh hành, phải không? Bóng đêm nó lộng hành chứ có gì đâu, phải cho nó chuyển động chứ, phải không? Đó, vậy thôi con, chứ không có gì hết cả. Mà ấm mà dương luôn, ảo là ấm là dương, mà không ấm không dương, mà ấm dương cùng một lượt luôn mới thành đạo. Con hiểu vậy chưa? Đó, nó phải hết mấy cái trạng thái này mới là đạo. Con hiểu chưa? Đó, cho nên cho rõ việc con nói đó có thì rồi sẽ có lúc đó chuyên cầu dùm, hả con, để tất cao ngọn có cho con phải có hết, nhưng nó phải có chu kỳ, phải có lúc, phải có giai đoạn, phải không? Đó thì rồi có hết đi có con phải không? Con nóng nảy gì vì phải có đi, cơ tiến hóa nó phải lăn, phải không? Đó, lúc trời chưa sáng thì con muốn gì nó cũng còn tối, mà tới lúc sáng rồi con muốn kéo thêm muốn đi cho dài ra cũng không được. Như vậy thì tới đây cái cơ quần đạo có lẽ là phải ra để mà làm việc đó. Đúng vậy con, phải tới rồi. Con phải tới rồi con. Vậy là một cái trạm thôi, đó, coi như là một cuộc biển đạo để coi bao nhiêu sĩ tử được trở về. Vậy thôi chứ có gì, mà nếu con được trở về rồi thì đương nhiên có tên, thì đó là dự hội Long Hoa đó. Con, chứ con tưởng là cái gì? Hội Long Hoa là vậy đó, là một cuộc tuyên bố rất lạ, phải không? Đó, và hiện tại hội Long Hoa đang diễn đó là khảo thí, cũng đang thi đó. Nhưng rồi tới khi mà cha nói hả không, khai hội để mở biển đạo đó, chừng đó là coi như suy danh. Đó, chứ không phải tới chừng đó mới lo đi nha con, không phải tới chừng đó mới thi nha, đang thi đó. lo thi đó con, đang thi đó, chứ đợi tới chừng đó, tưởng tới chừng đó mới thi nó thôi, thỉnh thẳng nó học thì chết rồi con. Hết chuyện rồi nha con, đang thi đó con, cơn khảo thí này dài dài cho tới khi chương bản lên đó con. Đó, tới đó là chương bản rồi con ơi. Đó. Thì đó, con đúng vậy, con nói đúng, nó cũng là giả thôi, nó không phải là mục tiêu, phải không? Nó là coi như mục tiêu ở một giai đoạn nào, rồi qua tới cái mục tiêu này con lại thấy một mục tiêu lớn hơn, khác hơn nữa. Con phải thấy chỗ trở về nguồn cội, mà trên đường con đi về tới nguồn cội con đi qua cái đó. Vì con ít nhất cũng phải tiến hóa ở một giai đoạn nào đó chứ. Thì tới một giai đoạn nào đó con tiến hóa đó, con đi ngang cái trạm văn hóa. Con hiểu chưa? Con đi ngang qua cái trạm văn hóa là nhờ con đã có trình độ tiến hóa. Con hiểu vậy chưa? Đó, phải có trình độ tiến hóa, coi như giống tốt mới có, mới vô thượng nguồn thánh đức mà thôi. Đó. Chứ sao con, cha mong mỏi vậy thay, phải không? Cha rất mong giúp vậy, cha hẹp hòi gì, thêm được một con cho mình rất lớn con ơi. Con đừng nói, con đừng tưởng, vì đối với cha, sự trở về của một phần hồn cũng là điều tối quan trọng và cần thiết, hả con? Cha cho biết vấn đề.
cho nên thêm được một phần hồn trở về cho mình nữa đó chứ con. Phải không? Cầu sao cho được vậy mà sợ nó không được vậy chứ con. Đó, nếu nó muốn chỉ có sự trở ngại, chỉ có sự cản ngăn là do chính nó thôi. Cái phàm ngã nó cản ngăn nó chứ không có cái gì cản ngăn nó hết. Chứ cha còn kéo nó nữa con. Cha kéo nó còn không muốn đi nữa. Chứ cha rằng hả con đâu có tạo trở ngại, chỉ có chính nó tạo trở lực cho nó mà thôi. Con hiểu chưa? Phàm ngã của nó tạo những thứ ngại vật để ngăn cản sự tiến bộ của nó mà thôi. Con hiểu chưa? Long Hoa với Long Dân thì cũng phải con rằng cũng là một thôi, phải không? Nhưng rồi được thể hiện bởi nhiều trạm bắt kết, trạm xung kết đó, hiện tại là bắt kết nè, rồi còn cái trạm xung kết nữa đó. Nhưng mà nếu tụi con không qua được bắt kết làm sao vô xung kết? Phải qua bán kết thôi. Cũng như tụi con hồi xưa mà nói đi thi hương, thi hội, thi đình vậy đó. Phải đậu thi hương mới được vô dự thi hội, mà phải đậu thi hội mới được vô dự thi đình. Con thấy vậy chưa? Cho nên phải ráng đậu hết trơn con. Đó hả con chứ sao? Hạnh mới có chứ con, phải không? Mà đương nhiên phải vậy à. Tụi con không lập hạnh làm sao tụi con sáng được? Phải có hạnh tốt mới sáng, hả con? Đó, phải có hạnh tốt. Con nào hả con ít nhất cũng phải sống cho ra được truyền nhân quân tử, trung hiếu tiết nghĩa cho trọn dùm cha đi, làm người cho tròn đi, để rồi bước vào thượng nhân thánh đức. Vì vào thượng nhân thánh đức là chúng con có cơ hội tiến hóa nữa, còn đi nữa chứ không phải tới đó là tới nơi đâu, còn là một cái trạm như con nói lúc nãy đó. Rồi vô đó phải còn tiến hóa nữa, nhưng rồi tụi con sống vui hơn và an nhẹ hơn bây giờ nhiều lắm. Cái đời sống thanh nhẹ hả con? Đó, qua như bồng lai ở dưới này là vì con người biết thương yêu nhau, không có sát phạt nhau thì tự nhiên phải con đương nhiên là sống cái đời nó phải hạnh phúc hơn. Nhưng rồi tụi con còn phải tiến hóa nữa, chứ đâu phải tới đó là hết đâu, còn phải tiến hóa nữa. Con thấy chưa? Đó, và rồi nếu tiến hóa nữa thì rồi các con đương nhiên cha phải chọn vô giống tốt, ít nhất là tròn đạo làm người, còn được hạnh làm người thì mới đi vô thiên đạo nữa chứ. Đi vô đó là chuẩn bị là dẫn tiến những con nào tròn nhân đạo được đi vô thiên đạo đó con. Con thấy chưa? Nhân đạo tròn rồi thiên đạo mới trời bên, có tròn nhân đạo mới bước vô thiên đạo chứ. Thấy con? Cho nên đương nhiên là con cái tiêu chuẩn nó phải vậy. Ít nhất rằng phải tròn nhân đạo cho mới vớt được con, phải không? Chứ rồi thú tánh nhiều quá cho không vớt nổi, vì tự nó quá nặng rồi kéo không lên. Con thấy vậy chứ? Chứ sao con thử con công phu mà đóng góp con không vớt ra coi chừng nào con mới sáng, phải không? Con thiền mà không sửa tánh, hả con ỷ lại vào, hả? Con ỷ lại con nói để tôi hành pháp, tự cái pháp nó sửa cho tôi được chứ con. Nhưng với điều kiện con phải hành ngày hành đêm thì con được sửa tánh, phải không? Vì hành ngày hành đêm mình được chút thanh điển phần hồn nó sáng hơn chút thì nó biết nó lo nó sửa, phải không? Chứ còn hả con ỷ lại vào cái pháp mà con hành pháp một cách lơ mơ thì con ơi đi hoài những cái tối con. Đó, phải không? Cho nên công phu rồi phải lo lập hạnh nữa chứ, là công trình đó, phải không? Công trình là cái gì? Là trì giới nhẫn nhục tinh tấn,
Con thấy chưa? Đó, con phải sửa tánh tình. Cái bánh rác trong này mình không chịu rác, mình không chịu tách nó ra, mình không chịu sửa nó. Thì rồi thất thiền hoài nó cũng ngồi một đống đó thôi, không tiến bộ được. Còn tối hoài thôi, vì còn dơ nhiều, sửa nhiều có. Con hiểu chưa? Phải sửa hạnh nữa cơ. Phải không? Việc lập hạnh ban ngày là hỗ trợ cho việc công phu ban tối. Việc công phu ban tối hỗ trợ cho việc lập hạnh ban ngày. Tại sao cha nói? Vì khi ban ngày con sống đạo đức, con sửa chữa hạnh kiểm, thì đương nhiên, phải không? Cái đời sống của con, phải không? Cái con người con nó đỡ nặng nề, phần hồn con nó đỡ nặng. Tối con ngồi lại, con thấy nó nhẹ nhàng, phải không? Công phu nó dễ. Còn ban ngày con dao động nhiều, phải con bữa đó mà thử con loạn động nhiều coi, con sung suy nhiều coi, tối con ngồi nặng chịch luôn, ngồi đi lên không nổi, điện không khí rút, ngồi công phu nó coi như thể mệt mỏi nặng nề. Con thấy chưa? Cho nên lập hạnh ban ngày để hỗ trợ cho buổi tối công phu dễ dàng thoải mái đó, mà nó nhẹ nhàng đó chứ, không? Rồi con cách cơ ban tối mà con công phu xuất sắc, con viết được chiếc thanh điển, con sống bớt mới được, thì rồi nói ông phần hồn được sáng hơn chị. Nhờ vậy để ban ngày cái ý chí của phần hồn nó mạnh mẽ hơn để nó điều khiển, để nó giúp cho việc lập hạnh. Hả con? Đó nó sáng suốt mà, sáng suốt thì mình đỡ làm bậy. Con thấy chưa? Đó, cho nên có phải chăm dặn lập hạnh ban ngày hỗ trợ cho công phu ban tối, mà công phu buổi tối hỗ trợ cho việc lập hạnh ban ngày. Con thấy chưa? Mấy cái này con phải làm. Đó, chứ đừng ý lại với cái gì hết trọi. Rồi con cách cơ ban tối mà con công phu xuất sắc, con viết được chiếc thanh điển, con sống bớt mới được, thì rồi nói ông phần hồn được sáng hơn chị. Nhờ vậy để ban ngày cái ý chí của phần hồn nó mạnh mẽ hơn để nó điều khiển, để nó giúp cho việc lập hạnh. Hả con? Đó nó sáng suốt mà, sáng suốt thì mình đỡ làm bậy. Con thấy chưa? Đó, cho nên có phải chăm dặn lập hạnh ban ngày hỗ trợ cho công phu ban tối, mà công phu buổi tối hỗ trợ cho việc lập hạnh ban ngày. Con thấy chưa? Mấy cái này con phải làm. Đó, chứ đừng ý lại với cái gì hết trọi. Có nhiều đứa, nhiều đứa trong cái pháp lý vô vi này cho thấy nè, nó không cần sửa gì hết, tự động để cái pháp lý nó sửa cho mình, để mình tu, mình hành pháp rồi biết nó sửa. Cũng đúng như với điều kiện rằng con ý lại vào cái pháp thì con phải hành pháp cho siêng năng, cho tinh tấn, hành liền luôn để tống bớt trượt nó ra. Đó, thì có phải trong cái ý lại cũng có cái sự tinh tấn và phấn đấu chăng? Con thấy chưa? Cho nên người tu muốn tiến bộ đâu có thể giải đãi liền biến được con, phải siêng năng tinh tấn và phấn đấu. Thấy không? Có được quyền ý lại nhưng với điều kiện cũng phải siêng năng thôi. Chứ rồi con đã hành pháp một cách lơ mơ, thấy không? Thiền giải đãi rồi con mới đợi sao tôi tu hoài tôi sửa. Nhưng rồi phải ý lại vô pháp, phải chịu hành pháp. Con thấy chưa? Con dồn duyên lại, Lương Sĩ Hằng con dồn duyên lại thằng thầy của tụi con đó, thằng Tám đó. Con dồn lại coi những ngày đầu nó tu con, nó phải rằng nó phải dứt bỏ trần ai, phải lập hạnh kiểm, phải trì trai tuyệt dục cấm, phải không? Phải ngày đêm thiền định, phải siêng năng công phu. Có không con coi lại coi, phải không? Không còn mê chồng nữa, dứt khoát không có, phải không? Không còn hiểu cái gì nữa rồi, phải không? Đó lo tu siêng năng tinh tấn, tu hành sao rồi lập hạnh, có hết rồi. Con thấy chưa? Rồi hỏi đằng sau có làm công quả không? Có chứ, nó đi nó giao giảng kia người ta tu nọ kia đó là làm công quả đó thôi. Đó, cho nên con dòm lại coi, thấy không? Thằng thầy của tụi con Lương Sĩ Hằng đó cũng phải là tam công,
cũng có công phu, rồi cũng làm công quả vậy, và cũng có công trình vậy. Nó không lập hạnh làm sao nó được sáng, mà làm sao nó đi nhanh được hết. Đó, cho nên tụi con đi tiến quá nhanh, phải làm cho cha tam công cho đủ đầy, không thấy gì. Đó, con thấy chưa, phải rốt cuộc về phải phước huệ sanh tô mà thôi nhé. Chứ rồi phước không cũng còn thiếu, mà huệ không cũng không đủ. Nếu con cứ nghĩ dập thuyền để cho huệ sáng, đặng mình trở về một câu giải đáp là bây giờ nói về luật sắc sanh. Bây giờ ví dụ như con là sống ở một khu gia một giá, mà con đã tu mà cha điểu trường trai, rồi bây giờ cha là phải, con là phải là nghề là lưới bạc này kia nọ, rồi nó sắc sanh ở nhà không biết bao nhiêu nói, mà rồi sống cái nghiệp đó mà cha biểu trường trai rồi sát như vậy có tội tình cha? Có chứ, có chứ con. Mà nếu con biết tu rồi, con biết mở cái tình thương, cái từ bi đối với chúng sanh, thì rồi hả con muốn khỏi nghiệp sát thì tự động phải học dũng, phải khiến cái nghiệp khác lành hơn, phải không? Đó, mặc dù nếu con bước sang một cái nghề khác nó không có lợi bằng nghề này, nhưng mình người tu mình học dũng, mình không tham lợi nữa rồi, phải dứt khoát bỏ cái này nữa con, phải không? Đó, nếu con nuôi cá, phải không? Con được lợi to, con làm nghề khác không lợi bằng, nhưng rồi con đã tu rồi, không cần lợi lộc thế gian nữa, miễn trời cho con có cơm thôi, ngày 2 bữa, thí dụ giống vậy đó, hả không? Thì rồi con có thể sống một cái nghề không lợi bằng cái nghề này, nhưng mình sống thiện lành, mình không tạo cái đau khổ cho chúng sanh, hả con? Đó, thì tự động con phải học dũng đó. Học dũng thì nó mới có, mới tiến hóa, mới tiến bộ lên, rồi mới dứt khỏi cái nghiệp dữ chứ con. Còn sát sanh hại vật, hả con? Thì rồi còn cái nghiệp chưa lành đó, con thấy chưa? Đó. Còn cái mà con vô tình, ví dụ con bây giờ là nghề trùng rẫy, con ra con cuốc trùng là dế trùng này kia nọ, vô tình sát sanh nó chết rồi. Những người thường tu thường thì họ nói là sát sanh thì mang tội, mà đó mình vô tình mình làm chuyện để nuôi sống cho không đúng. Khi con làm việc này, hả con không có ý nghĩ sát để cầu lợi. Đó, con vô tình lỡ đụng một con trùng, con dế, hả con, thì rồi thôi được, cũng có, vì không phải con giết nó để cầu lợi, còn con giết nó để cầu lợi lộc cho con, thì có khi phải nghiệp đó thôi con, thấy không? Đó, con vì phải không lợi ích của muôn người, thí dụ hả không, con phải trồng lúa nọ kia mà phải sát sanh một vài con đó, hả con? Thì khi con làm việc đó, con tưởng nhớ tới Thượng Đế, hả con? Đó, và sống dễ tư tưởng cho những sinh vật này được tiến hóa trong cái tình thương luôn. Lúc đó cái tư tưởng rung động yêu thương của con, phải không? Đó, nó giúp cho những cái con này tiến hóa. Chứ rồi con không phải làm vì hận thù, con cũng không phải làm cho nó đau khổ để con được, hả con, cái lợi lộc vị kỷ. Con hiểu chưa? Đó, con nhớ, nhớ vị tu con ơi, trong cái cơn hỗn loạn nhân đạo này, các con gắng nhớ chỗ này giùm cha, phải không? Đó, dẫu có cha hay rằng, hả con, rằng không có cha, cha muốn nói phần hữu vi đó, thì rồi các con tâm tưởng có cha là vẫn có cha đó rồi, hả con? Thì rồi ráng tinh tấn là tu, để rồi hả con được tiến hóa trong mạng này, mà cũng nhờ đó để cứu bớt khổ nạn cho các con đó, phải không? Mình bọc cho mình một cái giáp đó con, cái giáp phước đức đó con, phải không? Tụi con chỉ trốn trong phước đức mà thôi. Đó, chắc xin các con nên nhớ chỗ này, tu cho cha, nhớ đừng dao động hoang mang, giữ sự ổn định nội tâm, phải con? Và chân chánh là tu.
chắc khuyên các con những lời đó, phải không? Nhớ chỗ này, vì tới lúc phải con sẽ có những cái cuộc hỗn loạn đảo điên đủ thứ chuyện con, nó ồn ào, nó hỗn loạn lắm. Những người trên chúng con phải giữ biết đó, càng hiểu cho mình đỡ được chừng nào hay chừng đó. Hai con đó, con nhớ chưa? Một niệm danh cha luôn ngày đêm đi con. Vì khổ nạn bất cứ ở đâu, bất cứ lúc nào, bất cứ giờ phút nào. Các con có cha đó, cha cũng giống với các con chứ. Các con và rồi cũng giải đớt cái khổ nạn của chúng con. Vậy các con gắn nhớ. Không? Đó, nó hỏi cha, ông Thượng Đế vì cái nhỏ hơn ông Phật hay lớn hơn Phật? Cha nói ông Thượng Đế nhỏ hơn ông Phật, bằng ông Phật và lớn hơn ông Phật luôn. Cho nó biết như vậy. Vì ông Thượng Đế ở mọi nơi, từ thấp cho tới cao. Phải con? Đó, ở đâu cũng có Thượng Đế, ở đâu cũng có Ngài. Ngài cao cả nhất và Ngài hèn mọn nhất, Ngài chuột nhất mà Ngài thâm nhất. Cái gì cũng có Ngài trong đó. Ở trạng thái để con cực động mà cực tịnh luôn, cực trượt mà cực thanh luôn, thanh mà trượt cùng một lúc, động mà tịnh cùng một lúc. Con thấy chưa? Có mà không một lúc. Đó là Thượng Đế. Ngài ở khắp mọi nơi, Ngài ở mọi trạng thái, Ngài ở mọi từng lớp. Phải con? Ở cõi nào cũng có Ngài, ở cõi nào cũng có sự hiện diện của Ngài. Từ trong một tế bào, từ trong một nguyên tử cũng có lực của Ngài trong đó, biển của Ngài trong đó. Sự tác động của ông Dương là gì? Đó, để chứng minh sự hiện hữu của Thượng Đế trong một nguyên tử đó con. Cha đó con, cha nằm trong đó, con thấy vậy chưa? Đó. Cái đoạn mà ông tu cũng tu là cái gì đó, không là cái gì chưa nắm vững Thượng Đế. Phải con? Đúng như vậy con. Phải không? Tâm đã tới trình độ dần tiến quá cao, biết nhiều, cái biết lớn. Nhưng biết lớn không có nghĩa là biết hết. Phải con? Đó, biết nhiều nhưng không có nghĩa là biết hết. Đại giác không có nghĩa là toàn giác con. Con rõ vậy chưa? Cũng có chỗ tám còn sơ sót, chưa hiểu rõ. Cho nên từ ngày cha xuất hiện đó, cha bổ túc thêm cho tám rất nhiều, cha chứng minh thêm cho tám hiểu thêm nhiều, biết thêm nhiều về Thượng Đế, chứng minh cả về mặt hữu vi lẫn vô vi, cho tâm thấy luôn, thấy thêm luôn, thấy rằng phải không? Thượng Đế khắp điện tổ cái gì cũng là một Ngài đó thôi. Nhưng vì nhu cầu, vì cần làm việc, phải con? Vì công việc của Ngài thể hiện đủ mọi vai trò, Ngài thể hiện đủ mọi tầng lớp, đủ mọi phải con trạng thái, từ cấp thấp tới cấp cao. Ở cấp nào cũng có Ngài, mình phân thân ra để làm gì? Con hiểu rõ vậy chứ? Điều phần 4 á, nếu mà luyện tới cái trình độ mà con muốn sức lên để đỉnh với cha ở trên thiên địch hay thì trước hết con muốn gặp ai trước hết, thì có nghĩa là khi mà lên trên cha thì phải gặp ai trước hết. Tùy theo trình độ của con chứ. Con sức con đi lên tùy theo trình độ huệ của con, tùy theo trình độ thanh nhẹ của con. Phải con? Đó, rằng có chỗ con có thể gặp cha ở cõi thấp cũng có gì.
nhưng rằng không phải cha mà cũng chưa hẳn cha, một luồng điển của cha thôi. Có thể nhiều khi cho ơi cho con thấy, phải không? Cho con thấy trong những khi con xuất hiện đó, có thể con thấy cha một chút cũng không chịu. Khi cha muốn cho con thấy, hoặc khi cần cho con thấy, hoặc khi muốn cho con chút ân điển, con rõ chưa? Đó. Nhưng tùy theo trình độ thanh nhẹ của con, cha cho biết như vậy đó. Nhưng rồi cha cho biết, phải không? Nếu con lên được chân chỗ của cha, nơi trung tâm sinh lực của vũ trụ, thì phải thanh nhẹ dữ lắm con. Trẻ con tới trình độ của tám cũng chưa tới gần cha được, cũng còn phải hay con phải có sự hỗ trợ điển quang của cha mới kéo tới gần. Tám có thí nghiệm về điển rồi, thấy con vô chi sinh các cha đó, đi vào điển của tám xuất, đi vào tan ra tức khắc, dội ra liền, đi vào mấy lượt như vậy, tan ra tức khắc. Cha phải phóng điển ra hỗ trợ cho nó đi về. Cha cho con biết sự kiện này hả con, nếu cần hả con có thể hỏi lại ta. Cho biết sự kiện này đó. Cho nên hả con, cha không có hình tướng, cha là một khối đại linh quang vô cực vô biên, chói lòa mà trình độ thấp kém không thể nhìn thấy nổi, không thể chịu đựng nổi. Con hiểu chưa? Phải có trình độ thanh nhẹ, trình độ tiến giá cao mới được lên tới chỗ của cha, mà có khi còn ở xa xa thì con, phải không? Tùy theo sự thanh nhẹ của con để con tiến đến gần hơn, thanh chừng nào đến gần hơn chừng ấy. Con hiểu gì chưa? Khi mà có một tâm hồn chân lý rồi thì đương nhiên họ phải thể hiện chân lý thôi, thể hiện cái hành động chân lý thôi. Nếu mà cái hành động không chân lý thì chắc có lẽ cái luận điệu không chân lý thì cho người ta không. Con nói chỗ này hả con, dùng chữ chân lý nó cũng không chính xác lắm, dùng chữ chân chánh thôi, phải không? Đó, có một hành động không chân chánh thì trượt, hả con? Trượt thì luồng điển hả con cũng bị thể hiện, hả con? Trượt nhiều đó cũng có chứ, phải không? Cũng bị méo mó bởi cái trượt điển, phải không? Cái trượt, cái luồng điển bị méo mó bởi cái trượt của cá nhân đó. Con hiểu chưa? Nếu cá nhân đó có cái gì sống, hả con, loạn động, cái sự rung động của luồng điển của cá nhân đó ở trong các cõi thấp, hả con, thì những cái luồng điển cao siêu đi xuống cũng phải chịu méo mó. Đó, rung động méo mó theo cái luồng điển ở cõi trượt. Con hiểu chưa? Đó. Cha nói như vậy, cha nói là cha là cực thanh và cực trượt. Thì khi mà người hành động không chân chánh thì như vậy có phải là cha không? Cha cho con biết, hiểu không? Cha ở mọi trạng thái cực thanh và cực trượt, làm việc trượt nhưng trong cái toàn giác nó thành thanh. Một hành động mà rồi có thể nhìn thấy rằng trượt, nhưng sử dụng trong cái toàn giác nó là thanh của con. Ví dụ cho sân, phải không? Ví dụ cho giận, nhưng giận mà trong trạng thái sáng suốt, trong trạng thái hiểu biết, thì cái giận này nó là không giận.
giận mà siêu, sân mà siêu, giận mà dẫn tiến các con đi lên, thấy không? Cái giận mà dẫn tiến đi lên, đó, cái giận cũng siêu luôn. Ông trời có đủ mọi cảm thái, thấy không? Giận là sân, mà sân là chuột cái gì nữa. Nhưng ông trời cũng sân luôn. Ông trời sân nhiếp càng khôn. Nghe con, đó. Nhưng rồi cái sân của ông trời siêu luôn, vì nó nằm trong cái toàn giác. Cho biết cái gì. Thấy không? Nó khác rồi. Đúng một hành động mà khác đi trình độ. Con hiểu chưa? Đó. Thấy không? Khác rồi. Con hiểu vậy chưa? Vì sự hiểu biết thôi, khác nhau có sự hiểu biết thôi. Con rõ vậy chưa? Đó. Cho nên trong cái toàn giác thì chuột nó thành thật. Con rõ chưa? Cũng như cha là thành đại ác, ác hiếp càng khôn. Nhưng cha sử dụng cái ác của cha trong cái toàn giác, nó trở thành đại từ bi. Vì sao? Thấy không? Cha cho, thấy không? Cái khối ác chuột vận hành. Cha cho khi chết chóc, cha cho sắc và hiến luật. Cha là thành đại ác hiếp càng khôn chứ gì nữa. Nhưng cái ác này cần thiết cho sự tiến hóa của càng khôn vũ trụ. Cái ác này trở thành đại từ bi rồi con. Nếu cha không ác, càng khôn không tiến hóa. Bánh xe tiên cơ không vận chuyển. Và đó là sự cao trừng của càng khôn. Khi bánh xe tiến hóa không vận chuyển, thì đó là sự hủy diệt. Cho nên, vì muốn tránh sự hủy diệt, cha phải ác. Vì muốn cho càng khôn tiến hóa, cha phải ác. Cho nên cái ác này nó bỗng trở thành đại từ bi của con. Con thấy chỗ này chưa? Đó, khác rồi. Cho nên trước mà thân cùng một lúc, đúng một hành động mà rồi trần mà thoát trần, trước mà không phải chịu, trước mà thân cùng một lượt đó thôi. Con thấy vậy chưa? Đó, con rõ chưa con? Chưa rồi cha nói thật với con, cha đủ mọi trạng thái. Cái tội nào cha cũng có hết rồi. Mà cha hãy con nhất không ai bằng cha. Hãy con đó cực trưởng mà con. Kiêu ngạo, cha là thành lại kiêu ngạo. Thượng đế đại kiêu ngạo. Tại sao vậy con? Nhưng rồi con phải biết rằng đại kiêu ngạo nằm trong chân lý. Trong cái toàn giác thì đại kiêu ngạo này bỗng trở thành rằng là chân lý luôn. Tại sao vậy? Vì rằng chân lý nó vô cùng tận và nó bao gồm hết mọi thứ. Hãy con, đó không có cái gì thoát ngoài chân lý. Hãy con, đó thì có phải rằng thể tính của chân lý là đại kiêu ngạo không? Bởi vì cái gì cũng có nó, không có gì thoát khỏi nó hết rồi. Có phải rằng nó kiêu ngạo nhất hay không? Đó, con rõ vậy chưa? Đó, tới nỗi cái điều hèn hạ cũng nhất luôn nữa, chuột cũng nhất luôn nữa. Có phải chăng cha đại kiêu ngạo không con? Cha không muốn thua ai cái gì hết rồi. Thượng đế không muốn thua ai cái gì hết. Cực chuột, cực ác, cực xấu xa cũng là thượng đế luôn. Cực hèn hạ cũng thượng đế luôn. Đó. Hãy con, Ngài cao cả nhất mà Ngài cũng hèn mọn nhất. Cái hèn mọn cũng nhất luôn nữa, cũng không chịu thua nữa. Có phải chăng vì vậy mà gọi rằng đại kiêu ngạo? Đó, cho nên đại kiêu ngạo là thể tính của chân lý luôn. Nếu cha còn chấp nhận được cái gì hơn cha và ngoài cha, cha chưa là chân lý. Con thấy chưa phải chân lý. Vì chân lý nó bao gồm hết rồi. Con thấy vậy chưa? Cho nên chân lý tự nó đã đại kiêu ngạo. Con rõ chưa?
Cho nên hả không, cái này không văn mùa giờ này chưa có. Phần 8 nói nhiệm vụ của nó bây giờ là truyền pháp chưa, nó đang học trượt và nó chưa đủ tư cách truyền pháp con. Nó chưa thể hiện được cái tư tưởng của cha sáng suốt, cái tư tưởng sáng suốt của cha chưa. Cha chưa xài việc nó được. Bây giờ nó nói vậy đó nói lung tung lên tan chuyện này chuyện nọ, nhưng rồi chưa phải sáng suốt. Tụi con vì nghe nó rằng có luồng điển Ngọc Hoàng thì rồi tin, hoặc rằng nghe những lời nó nói nhưng cha nói và xác định lại nó chưa có sự sáng suốt của cha. Cha chưa tiếp phần sáng suốt của cha cho nó. Đó, sự kiện là vậy. Và hiện tại bây giờ nó chưa tới ngày giờ để nó coi như làm nhiệm vụ. Nhiệm vụ nó chưa tới. Cho nên có chỗ Lương Sĩ Hằng nói rằng nên dẫn cái xác đó tới gặp riêng cha nhiều lần, để rồi coi như cho nó học hỏi, để nó mở trí. Nhưng sự kiện rồi tại sao cha không cho gặp là vì cha chứ không cần cái này. Chưa tới ngày giờ cha biết nó còn phải chịu nạn, còn phải chịu cái này trong một khoảng thời gian. Cho nên chính vì vậy mà cha thấy không cần phải gặp nó. Đó, vậy đó là vậy thôi. Chứ rồi thằng Lương Sĩ Hằng thì nó nói rằng phải đưa cái Nguyễn Văn Mùa này tới gặp cha nhiều lần để học hỏi, không cho tới cũng đem tới để mở trí cho nó. Thật sự rằng nó sẽ được mở trí, nhưng phải tới ngày giờ. Nó còn đang chịu cái hạn kỳ này. Cha sẽ mở trí mà không cần nó phải tới với cha đây. Cha sẽ tiếp thanh điển cho nó, mở trí dần dần khai hóa cho nó. Đó, sự kiện là vậy. Tung lên con nó nói đủ chuyện con, đủ thứ chuyện, nó muốn nói cái gì nó nói, rồi tụi con nghe nó thì dám chịu vậy thôi à. Đó, nó muốn nói cái gì nó nói. Đó con. Nếu mà rằng nó ra nó nói xác định ngày giờ thiên cơ này nọ, cái điều đó chứng tỏ rằng nó chưa có luồng điển thanh điển Ngọc Hoàng. Không có nói cái này con, không bao giờ nói chuyện này. Cho nên con nói Nguyễn Văn Mùa luồng điển cha đó, rồi nói thiên cơ bất khả lậu, rồi lậu sạch rồi. Đó. Thì rồi con thấy rất rõ rằng cái luồng điển này không có chỗ chính chắn đứng đắn nói chuyện con. Mà rồi với tư cách Ngọc Hoàng không ăn nói như vậy, không bao giờ lậu thiên cơ. Đó, cha vẫn thường đứa nào lại hỏi chuyện thiên cơ này nọ thời cuộc, cha nói kế hoạch hành quân của cha. Đó, cha không bao giờ nói cái này. Con, cái đó thiên cơ cha không bao giờ lậu. Chỉ nói chút cái sườn vào cái nét chính yếu rằng cuộc đời sẽ điên đảo khổ con, cho tụi con lo tu với mục đích khuyên tu, không phải mục đích để thỏa mãn sự hiếu kỳ. Chút vậy thôi con, nói rất ít. Và con thấy những lần các con đến với cha đều có dịp mở trí và nói về chân lý thôi. Cái đó là phần rất quan trọng. Còn những cái phần kia nhỏ nhoi chút vậy thôi. Con, cha chút nói cái đó vậy thôi, rất ít và hiếu khi nữa con. Thôi nó muốn nói cái gì nó nói vậy thôi con, tụi con nghe thì dám chịu vậy thôi, thì nó nói cái gì nó nói vậy thôi. Bây giờ đã đủ thứ chuyện để nói. Theo qua những cái câu hỏi trong này con, cho nên cha thấy cũng được để cha nói đây. Rồi có chỗ cha nghe tụi con thắc mắc rằng có một đứa hỏi rằng tại sao cái luồng điển của Nguyễn Văn Mùa con thì có chỗ trong cái cung cách giảng dạy của nó có vẻ từ tốn nhỏ nhẹ,
Cũng như cái cung cách của Lương Sĩ Hoàng cũng từ tốn nhỏ nhẹ. Còn tại sao qua cái luồng điển, qua tu kim thì lại có vẻ cao ngạo tự tôn, ra vẻ ta đây? Nhưng con ơi, Ngọc Hoàng Thượng Đế rằng phải ra vẻ ta đây con. Có chỗ hả con, ở ngôi của cha, ngôi chúa tể càng khôn, cha nói thẳng với các con rằng cha đại kiêu ngạo. Cha nói thật vậy, cha không chấp nhận một sự kiện gì hơn cha. Có cái gì cao hơn Thượng Đế, cha sẽ nói thẳng với con cha thôi. Con không có gì cao hơn cha nữa, và đó là chân lý. Nếu cha còn chấp nhận cái gì cao hơn cha, cha chưa là chân lý. Và Ngọc Hoàng Thượng Đế đại diện cho chân lý thì không có chỗ non bóp một cái gì cao hơn nó. Nếu cha còn nhiều thì cha chưa là chân lý. Chân lý có chỗ đại kiêu ngạo luôn, vì nó vô cùng vô tận vô biên, không còn gì hơn nó nữa. Nó gồm hết mọi sự thì nó đại kiêu ngạo là vậy con. Và với tư cách của chân lý, cha đại kiêu ngạo. Và khi cha giảng dạy với các con, cha lấy cái oai nghi của chân lý, lấy cái oai nghi của một vị đại diện chúa tể càng khôn. Cho nên cái oai nghi đó, đại kiêu ngạo, tự tôn đó là thể tính của chân lý đó con. Các con phải học khiêm tốn, vì các con còn phải đi, phải học. Các con chưa tới chân lý, các con chưa tới chỗ toàn giác, cho nên các con phải khiêm nhường để tiến. Ngạo mạn không tiến được, ngã mạn không tiến được, vì các con còn phải học để tiến bộ. Nếu tiến bộ thì phải học hỏi, phải khiêm tốn để tiến bộ. Nếu các con ngã mạn, coi mình ta đây, các con không tiến được, cho nên các con cần khiêm tốn. Nhưng khi các con về tới nơi rồi, các con hòa hợp với vô cùng tận, làm một thể hợp nhất với cái vô cùng tận của cha, hòa hợp với đại hồn, coi như là chân lý rồi, thì các con lúc đó phải đại kiêu ngạo cho con. Và đại kiêu ngạo là chân lý đó con. Cha nói vậy đó, về tới nơi rồi, chân lý đó, nếu còn một cái gì hơn nữa thì chưa là chân lý. Con thấy chưa? Bây giờ các con hiểu chỗ này chưa? Chỗ này siêu lắm đó nha, cao siêu lắm đó. Cha nói chỗ này đã siêu thượng thừa đó con. Vì có chỗ chân lý phải đại kiêu ngạo luôn, vì nó coi như gồm thâu tất cả mọi sự, vô cùng tận luôn, và không có cái gì hơn nó nữa. Không có cái gì hơn nó nữa thì tức là nó đang đại kiêu ngạo đó thôi. Các con hiểu vậy chưa? Đó. Cho nên cái tư cách khi giảng thuyết của cha siêu rồi con. Tự tôn tự đại nhưng cao siêu, không phải cái tự tôn thấp kém phàm trần, không phải cái ngã mạn của phàm tâm. Thấy con, cái vẻ tự tôn này là quanh cái oai nghi của cha đó, oai nghi có một vị chúa tể càng khôn đó con. Các con đừng hiểu lầm chỗ này, các con mở trí để nghe cha dạy chỗ này luôn đó. Cho nên các con nghĩ rằng cái cung cách đó là trần tục, rằng là trần trượt là sai. Các con ráng ghi lòng tác giả. Đó Ngài cũng hiểu được rằng